Mỹ nhân nào khiến Kim Dung sùng bái tới mức dùng tên đặt cho cháu gái? Hóa ra, mỹ nhân mà cố nhà văn Kim Dung ngưỡng mộ nhất cũng là bóng hồng trong mắt nhiều người hâm mộ tiểu thuyết của ông. 1. Mỹ nhân được Kim Dung yêu thích nhất. Kim Dung, tên khai sinh là Tra Lương Dung, là một người có tầm ảnh hưởng đến nền văn học Trung Quốc. Ông nổi tiếng bởi các tác phẩm tiểu thuyết kiếm hiệp và trong tất cả các tác phẩm đó đều mang trong những giá trị về cuộc sống cùng các kiến thức bổ ích. Bên cạnh các bậc đại hiệp, anh hùng, trong tiểu thuyết Kim Dung có không ít nhân vật nữ gây ấn tượng sâu đậm với khán giả. Từ Hoàng Dung, Tiểu Long Nữ cho đến Nhậm Doanh Doanh, ai cũng đều đặc sắc. Ai cũng cho rằng Tiểu Long Nữ được Kim Dung miêu tả với vẻ đẹp như tiên nữ, đầy khí chất thoát tục như vậy ắt hẳn phải được ông vô cùng yêu thích. Thế nhưng, trên thực tế, mỹ nhân được Kim Dung bày tỏ lòng mến mộ lại là một người khác. Đó là nhân vật nào? Nếu muốn biết Kim Dung hâm mộ nhân vật nữ nào trong tác phẩm kiếm hiệp của mình thì chỉ cần nhìn vào tên cháu gái mà ông rất mực yêu quý. Kim Dung có một cô cháu gái tên là Triệu Minh. Từ nhỏ đã theo gia đình ra nước ngoài định cư. Bố mẹ Triệu Minh kể lại rằng, khi mới sinh cô ra Kim Dung từng muốn đặt tên cho cô là Triệu Mẫn, nhưng sau lại đổi thành Triệu Minh. Như vậy, hẳn là chúng ta đã đoán được mỹ nhân trong lòng của ông là ai rồi đúng không? Đó chính là Triệu Mẫn trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký. 2. Triệu Mẫn mỹ nhân tài mạo song toàn. Triệu Mẫn là con gái duy nhất của Nhữ Dương Vương sát hãn Đặt Mục Nhĩ. Trong bản in cũ, Triệu Mẫn có tên là Triệu Minh. Triệu Minh hay Triệu Mẫn đều là tên Hán do nàng tự đặt cho mình. Kim Dung miêu tả về Triệu Mẫn như sau: xinh đẹp vô cùng, nhan sắc diễm lệ, mặt sáng như ngọc, mắt trong như nước, nét cười dịu dàng, diễm lệ. Chỉ trong một hai câu nói cũng không thể miêu tả được hết vẻ đáng yêu, thuần khiết và xinh xắn của nàng. Triệu Mẫn là một quận chúa tài mạo song toàn, sánh đôi bên nam chính Trương Vô Kỵ trong tiểu thuyết Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Triệu Mẫn thông minh tài trí, mưu mẹo hơn người, được cha hết mực nuông chiều và cho phép nàng tự do đi lại trên giang hồ. Chính vì thế tính tình của nàng cũng hơi cao ngạo và khó đoán. Nàng luôn tự quyết mọi việc nên hành sự có đôi chút tàn nhẫn và thâm độc. Triệu Mẫn xuất hiện lần đầu trong tác phẩm khi sử dụng thập hương nhuyễn cân tán để đầu độc người của lục đại môn phái trong võ lâm. Tàn sát Thiếu Lâm Tự, giả dạng Trương Vô Kỵ lên đánh võ đàn nhắm vào Trương Tam Phong, lừa Trương Vô Kỵ vào ngục tối, lừa bắt Võ Lâm nhốt vào Vạn An Tự, bao gồm cả võ đàn thất hiệp và diệt tuyệt sư thái của phái Nga Mi. Triệu Mẫn cũng cho thấy sự khôn ngoan của mình khi lừa được các nhân sĩ võ lâm các phái phô bày các chiêu thức của họ và học trộm võ công các phái. Nàng nói dối rằng mình sẽ để cho họ tự do nếu họ đánh thắng được người của nàng, trong khi bản thân thì học trộm chiêu thức của đối phương. Những người cứng rắn sẽ bị nàng chặt đứt rời một ngón tay. Là một quận chúa cao quý và đầy tự mãn, nhưng Triệu Mẫn lại là một người si tình hết mực. Nàng dám yêu dám hận và cũng dám vứt bỏ tất cả vì tình yêu. Chân vị quận chúa, quyền lực, gia thế và cả gia đình, tất cả nàng đã để lại phía sau lưng mà chạy theo tiếng gọi tha thiết của tình yêu với Trương Vô Kỵ. Mặc dù là kẻ thù của Trương Vô Kỵ, nhưng nàng lại phải lòng chàng. Nàng đã đem hắc ngọc đoạn tục cao tặng cho chàng để chàng chữa trị vết thương cho Tam Sư Bá, chuộc lại lỗi lầm cho cha mẹ mình ngày xưa. Thông minh, chân tình, Triệu Mẫn trước sau vẫn giữ cốt cách của một phụ nữ giàu tình cảm hơn là một quận chúa Mông Cổ. Nàng đánh nhau với Trương Vô Kỵ khi Trương Vô Kỵ cứu Võ Lâm thoát khỏi đám cháy của Vạn An Tự. Khi Trương Vô Kỵ đang từng bước lấy được lòng tin của Võ Lâm về Minh giáo thì Triệu Mẫn lại mời chàng cùng mình uống rượu sau một cuộc chiến máu tanh khiến quần hùng không khỏi có ý nghĩ nghi ngờ Trương Vô Kỵ. Đêm đêm, nàng lại ra quán rượu ngồi đợi chàng, mong cùng đối ẩm với nhau và quên hết những chuyện đốt chùa, giết người Mông Cổ, cứu quần hùng Võ Lâm của Minh giáo. Ở Linh Xà Đảo, Triệu Mẫn đã tỏ tình với Trương Vô Kỵ cũng rất mạnh mẽ nhưng không kém phần chân thành, giản dị, đáng yêu, không e dè khép nép như những cô gái khác. Nàng đã cầm ỷ thiên kiếm, lăn xả vào đám sứ giả Ba Tư và đánh những chiêu cận chiến có thể khiến mình và kẻ thù cùng chết để cứu Trương Vô Kỵ. Cuối cùng tình yêu của nàng cũng được đền đáp. Trương Vô Kỵ đã nhường lại chức giáo chủ Minh giáo cho Quang Minh Tả sứ Dương Tiêu, quay về Mông Cổ theo lời hứa mà Vô Kỵ hứa với Chu Nguyên Chương, sống một cuộc sống mới giản dị và hạnh phúc bên Triệu Mẫn đến suốt đời. Trong tập cuối,
Triệu Mẫn yêu cầu Vu Kỵ thực hiện điều kiện thứ ba là mỗi ngày đều giúp nàng kẻ chân mày. Cũng chính hành động này làm tăng nét thu hút của nàng. Có lẽ với những nét tính cách đặc biệt như vậy, NHIEUDOC giả nhận xét rằng cứ mỗi lần đọc Ỷ Thiên Đồ Long Ký, họ lại càng thêm yêu thích nhân vật Triệu Mẫn. Triệu Mẫn được miêu tả không chỉ có nhan sắc mà còn hội đủ nhiều điểm hấp dẫn như trí tuệ, dũng khí và đặc biệt là rất phụ nữ. Chính nhà văn Kim Dung thừa nhận, Triệu Mẫn là nhân vật phụ nữ nhất trong số những phụ nữ mà ông sáng tạo ra. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.